đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Tài nguyên phim ảnh của Phạm Thừa Thừa chủ yếu không dựa vào nhạc hoa, mà chủ yếu dựa vào tài nguyên của chị gái kéo về. Cậu ấy từ chối đóng vai chính trong Tát Dã là vì không muốn ký hợp đồng với cụt. Phạm Thừa Thừa hợp tác với rất nhiều nhãn hàng cao cấp, đoàn đội và nhãn hàng cao cấp cũng duy trì quan hệ rất tốt. Ngày 10 ghi hình chương trình tống nghệ, còn có quay chụp quảng cáo đại ngôn. Cuối tháng tham gia hoạt động nhãn hiệu, thời gian còn lại đều ở đoàn phim quay bộ điện ảnh. Khóa cửa phát triển tương đối ổn, lấy quay phim làm chủ, tống nghệ phụ trợ. Mặc dù Phạm Băng Băng tái xuất rất khó nhưng tài nguyên và nhân mạch của cô đều giữ cho Phạm Thừa Thừa, là trợ giúp rất lớn với sự nghiệp của cậu. Hiện tại mảng hợp đồng phim ảnh của cậu đều là tự phát triển riêng, không dựa vào công ty, hết thảy tài nguyên đều do Phạm Băng Băng giúp cậu tiếp xúc. Lưu Hạo Nhiên và Đàm Tùng Vận không có quan hệ gì, cho dù là trước kia có gì đó thì mấy năm nay đã không còn liên hệ. Tiền truyện của Kính Song Thành là Chu Nhan, bộ này khác với Cửu Châu Chu Nhan. Kính Chu Nhan là phim tự chế của Tencent, trì hoãn đến cuối năm mới khai máy. Nữ chính xác định là Dương Siêu Việt, nam chính tạm định Quách Tử Phàm. Cửu Châu Chu Nhan đã xác định nam chính Phùng Thiệu Phong, nữ chính Bành Tiểu Nhiễm, tháng 10 khai máy. Viên Băng Niên hiện tại không hẹn hò, tình hình trước đây không rõ lắm, hiện tại là độc thân. Tuy nhiên, ngay cả khi độc thân thì chuyện đó không chắc chắn là có khả năng với Thành Nghị. Nếu hợp tác chung một bộ phim cũng không nhất thiết phải phim giả tình thật cắn đường couple trong phim được rồi. Nói thêm vì sao không có khả năng, lúc trước hai người vì chuyện bị so sánh thiên vị quá đà, quan hệ của hai người là đồng nghiệp bình thường, hai bên không phải gu của nhau. Ngoài chuyện phối hợp với công ty, PR phim thì không có điểm nào giao nhau sâu hơn. Trước đó có phía bộ phim khác thúc đẩy hai bên hợp tác lần 2 nhưng trước mắt không có tin tức gì. Con đường của Trần Kiều Ân trong giới ngày một hẹp, để phá vỡ hoàn cảnh này cô ấy phải hợp tác cùng các tiểu sinh, nhưng mà giữa cô ấy và các tiểu sinh có chút vấn đề bất đồng nên thị trường cũng không quá nhiệt tình. Tinh Lạc Ngưng Thành Đường, bộ 2 của Gương Mật Tựa Khói Sương, không thể nào giữ nguyên dàn diễn viên trước. Đặng Luân và Dương Tử đều không muốn diễn. Nữ chính đang tiếp xúc tiểu hoa ngọt ngào Triệu Lộ Tư, tháng 10 sang năm mới có thể khai máy. Hôm trước Pepsi vừa nhá hàng ẩn ý Blackpink. Đại diện Pepsi khu vực Trung Quốc làm giấy trên phản ứng trái chiều của cư dân mạng Trung Quốc. Hôm nay có blogger tiết lộ tấm poster Blackpink đại diện Pepsi đang phủ sóng trên biển quảng cáo. Phản ứng của dân mạng: Pepsi đang làm gì vậy? Trung Quốc đâu phải không có người khác, không phải chứ? Đại diện khu vực Trung Quốc tìm người Hàn. Lý Nhất Đồng rất tự tin vào bản thân, đoàn đội cô ấy cũng bồi dưỡng cô ấy bước vào hàng ngũ tiểu hoa, coi cô ấy như người nối bước Dương Tử. Bây giờ Lý Nhất Đồng nhận tài nguyên đều có hình thức giống Dương Tử, đoàn đội thì phát bản thảo nói được Dương Tử giới thiệu tài nguyên. Bộ phim Quân Lệnh Vào Chỗ, do Lý Dịch Phong và Trần Tinh Húc đóng chính sẽ phát sóng vào tháng 10. Bộ phim này được phía trên vô cùng coi trọng, truyền thông chính phủ bao gồm Nhân dân Nhật báo, CCTV đều sẽ tham dự tuyên truyền. Phát sóng vào dịp Quốc khánh là phim chính kịch được coi trọng nhất. Con đường hiện tại của Dịch Dương Thiên Tỷ rất vững, từ nửa cuối năm ngoái bắt đầu có tài nguyên liên tục từ thương vụ, đại diện thương hiệu, điện ảnh, show và thời trang đều phát triển toàn diện. Cậu ấy năm nay công bố nhiều đại diện thương hiệu, chẳng hạn như Armani từ dòng makeup, chăm sóc da cho nam, người phát ngôn toàn cầu của EA, thực sự rất lợi hại. Phim điện ảnh mới Tặng Bạn Một Đóa Hoa Hồng cũng đã chính thức công bố ngày công chiếu là 31/12, còn về phần phim điện ảnh mới, cậu ấy vẫn đang tiếp xúc. Nhiều kịch bản được giao cho cậu nhưng ekip rất thận trọng trong khâu lựa chọn kịch bản, đặt ra yêu cầu với nhân vật rất cao. Hiện tại, lưu lượng của Dịch Dương Thiên Tỷ đã vô cùng ổn định, chỉ nhờ một bộ tác phẩm đã nhận được giải thưởng, cậu ấy vẫn còn trẻ và sẽ còn cơ hội đoạt thêm giải thưởng. Lưu Ly chiếu số liệu của Thành Nghị khá tốt nhưng vẫn chưa ổn định, fan chưa đủ cứng, cũng xem như hot nhẹ. Bộ này tuyên truyền rất mạnh, đem đến cho diễn viên không ít độ chú ý, kéo cho diễn viên không ít tài nguyên. Nhân lúc Thành Nghị đang có nhiệt, công ty sẽ rèn sắt khi còn nóng. Mấy bộ cậu ấy đã quay sẽ lần lượt được phát sóng. Thành Nghị bây giờ là đối tượng nâng đỡ trọng tâm của Hoan Thụy. Ngoài cho cậu ấy tài nguyên phim ảnh còn tích cực giúp cậu ấy mở rộng tài nguyên thời trang. Gần đây cậu ấy tiếp xúc với không ít thương hiệu nhưng cậu ấy chưa lấy được sự tin tưởng từ thương hiệu. Tuy thương hiệu cho cậu ấy chút danh phận nhưng thời hạn ký chỉ mấy tháng, theo dõi khả năng mang hàng của cậu ấy thế nào mới quyết định hợp tác tiếp.
Triệu Lệ Dĩnh làm mối cho Trương Hàm Vận lấy được phim mới của đạo diễn Trần Chính Đạo, còn gắng lấy được danh phận đại diện thương hiệu mà mình từng hợp tác cho Trương Hàm Vận. Mối quan hệ giữa hai người họ rất tốt. Trương Hàm Vận sau này sẽ hợp tác show với nền tảng Xoài, có rất nhiều show mời cô ấy. Cô ấy sau khi chia tay với Bành Quán Anh thì vẫn luôn độc thân.